Lấy gạo này nhiều thóc đấy nhỉ. Alo. Hôm trước em sửa cái máy chặt chuối cho anh nhá. Hôm nay em đến em kiểm tra cho anh cái máy ấy nhá. Máy sát gạo nhá. Nó bị hỏng sao mà ra sát ra toàn là thóc rồi. Tôi luôn nhá. Mang cho anh cái dây cô loa nhá. Dây cô loa nó hỏng mất rồi. Ok nha. Dây cô loa hỏng mất rồi. Anh. Tới đây à? Có mang dây mang dây đúng không? Máy bị sao anh? Đây. Máy em xem sát lại còn gạo này. Nhiều gạo thế. Gạo toàn thóc ấy. Nó không sạch. Kiểm tra mặt sàng thay cho anh cái dây cô loa nhá. Rồi ok. Đây, anh cứ để đây để em làm nhá.
sạch thế đấy. Ok đấy. Tại cái mặt sàng của anh bị vỡ À. nên là anh sát không có được. Đây này, anh nhìn cái mặt sàng của anh này thấy chưa? Nó vỡ này. Với lại mà nó lại pha gạo được. với lại cái dây đây này, anh thấy chưa? Mòn hết rồi. Nó không tải được. Nên là phải thay hai cái này Đúng đúng rồi, không? thay hai cái này. Với lại cái này nó bị tắc nghẽn. Ok. Đúng rồi. Em lấy bao tiền anh gửi tiền. Em lấy anh 400 nhá. Ok. Cảm ơn em nhé. Vâng, không có gì. Okay. Đủ rồi anh ạ. Được chưa? Cảm ơn em nhé. Vâng, sau này có mấy gì cứ gọi em nhá. Ok. Cảm ơn nhé.